Ok, xin chào mọi người và chào mừng mọi người đến với channel của mình. Và mình là Trevor em ok. Hôm nay là một video đầu tiên của kênh của mình. Ok, thì hôm nay là chúng ta sẽ chơi cái game như thế này, Soul Knight, linh hồn chiến binh hay là chiến binh linh hồn gì đó. Ok, let's go. Ok, thì mình sẽ làm những bản thắng hay nhất, mình có thể mình là rất là hay. Ok, mình sẽ mình nó hay hơn nữa, mình sẽ trải nghiệm một ok. Có thể là những bài nhạc mình làm này, là những bài nhạc mình mượn này, sao được. New game thì mình vừa tải xong, mình chơi nữa là 2.1 thì đây mình nhìn này, mình mới tải thì khám phá một chút xíu rồi. Ok, vẫn là quả nhân vật mặc định. Anh ơi, cho qua đi mà anh ơi, cho qua đi mà em đến xin đó. Ok, mua nào. Cái gì đây, cái gì đây, cái gì đây. Số mới, trời ơi. Ok mày. Thì đến cuối clip thì mình sẽ nói cái số lần của kênh mình nhá. Alright, đâu? Mày núi, mày băng này. Chết bao một chuyện con, mày là mới. Nào, mày chơi, nào vào đây. Nào, vào đây á. Mày tưởng mày mạnh hả? Mày tưởng mày bự lắm hả? Ồ, cái chổi thì chơi cái gì ta? What? Làm con đùi vậy? Tôi cho mình này. Wow, trời phép thuật bạn ơi. Ồ. À, hóa ra nó tặng bài mình thằng bom. Bây giờ mình nghe cái mình bị lừa, bị sờ lắm rồi á. What? Như làm gì đấy? Trời ơi, em hết tiền rồi anh ơi. Anh nửa năm nào anh hết tiền của em rồi trời. Mày thủng con chim này. Đó, các bạn mình không? Wow, kinh. Mình chơi thử tí rồi cho mình biết. Mình bắn cả súng lục cái hoài luôn. Ok. Melee weapon bonus bullets. Ok. Xin lỗi cái làm cho người siêu kỹ năng. Nhìn có nhân vật bắn định đồ của nó khắm á. Rồi, bắn tiếp. Bắn nè. Bắn. Ui, trời ơi. Một lời to thế, bông quả chuối thủ hết tiền rồi. Trời ơi. Sao mà sấm đây? Mày nè. Bây giờ mình chuẩn bị kỹ năng của mày nè. Bắn nè. Hụt nè. Wow, cái gì? Trời ơi. Ở đây không thèm. Cũng cái cùi bắp à. Ai thèm? Ai chơi? Thì lát lên game thì tức là cuối video ấy, lên video hay là cuối video mình sẽ gọi là mình sẽ giới thiệu sơ lược về channel của mình nha. Ok. Mày này, bắn này, bắn tiếp này, sấy này, mày này, bắn này, đây này, bắn vào em luôn, ok. Trời ơi, hết mana rồi, bây giờ mới để ý. Sao tôi khổ vậy này. Tôi cần mana, nó cho tôi máu. Cái gì đây? Em éo cần đâu. Thực chất em éo cần đâu. Em để cái này thôi. Máu em đầy rồi à, em nhận gì nữa. Em để dành thôi. Nhưng mà ngoài sau nó cũng chẳng còn đâu. Trời ơi. Ok. Nào. Đâu. Nhìn này. Một mình tôi chống mafia để sao chơi. Mày này mà. Wow, gì đây? Mày này bắt tôi chống mafia này. Mày ok, sao đây mày có người gọi nhá. Biết trở lại. Mày không tuân đâu con trai. Tôi continue. Mày hả? Mày này. Thí bắn thí con xìm này. Ô, ơi anh ơi. Em đùa. Em là người chống con xìm anh ơi. Anh bình tĩnh không? Cái gì căng ơi. Ủa, trời ơi, sao tôi may mắn vậy? Cái gì đây? Hay á. Được. SMG2 mà là súng xịn nữa nha. Súng xanh lá cây á. Nhưng mà rốt cục thì vẫn mà một mình chúng mafia. Ui đi.
Mafia này, bắn Mafia, bắn bảo vệ Mafia này, Mafia này. Ok thì tạm thời mình sẽ đổi giọng nhé, vì mình không muốn cái giọng của mình nó gọi là lên. Ok sao mọi người nhé, nếu như giọng nó không hay thì mình sẽ chỉnh giọng cho bot. Rồi mấy con này là mấy con nhỏ là đứa đất ong nữa đấy, nó nhỏ là người máy ấy, bắn đạn đoạn xạ mà sao nó hết mana ta. Mình là một thằng thông minh, một thằng thiên tài bác học, và thế éo nào mình vẫn xài mana. Cái súng mình bắn không mất đạn mà nó hết mana. Trời, cái mana là cái khó. Lúc gì nó còn đạn, lúc gì mày là đạn dược. Tao ngồi tao bắn, tao ngồi tao chơi. Rồi lập éo thấy thì bắt đầu tức lên đập máy. Thì cái gì cũng thần lắm. Ủa cái gì đây? Sau khi vỡ khiên thì sẽ gây ra lực đam thấy biết bao nhiêu nữa này. Dòng thời gian rồi là bắn. Ok, nhân đôi hiệu ứng nhỏ là hồi máu này, hồi chiêu này, như gọi là thời gian nạp đạn này, nhiều trên set quần áo này. Đó, bắn này, thấy mày này, bắn này. Có bạn việc tí, cho tí, con ra đi tắm đây. Ok mẹ vừa gọi nhé, sorry mọi người nhé. Ok. Cái gì đây? Tại sao anh đứa nào là anh bắn khẩu súng đặt thế này trong khi túi quần này nó rất giống cái này. Ui, tôi khô. Ui mà. Trời ơi, cầm tiền chạy tê ra quán mua mấy khẩu súng, nó bắn nó bóp lòi quần luôn. Thấy hai cái túi quần nó chuẩn bị lòi ra luôn. Trời, tôi cái đồ đầy nhất nó không được. Mày nữa, tôi chỉ nó hít người qua đây. Mày được lắm, tôi chạm thử sao? Mày này, không nó hiếp mình cho cửa hàng, hiếp mình trong màn đấu nên thôi. Hiếp ta này, một mình chống mafia rồi. Cái gì đấy? What? Ơi, âm thanh nghe vợ kinh luôn đấy. Trời ạ, âm thanh như rồi mình chấm. Ok, hay á. Ủa, mày này, bắn thức một mày mày. Trời ơi, cái cọc mana của tôi nó vẫn tọt như cọc quần thế á. Anh ơi, anh chưa khắm rồi, em đã bị hiểu nó băng rồi. Yêu tầm cho em thêm cái đốt cháy đít bông quần. Mày hiểu nó là đi. What? Trời, cục cức thằng thánh nhỉ. Có cái trường luôn. Mày anh hít ra này đã bị đóng băng rồi, nó có bắn cái đít quần. Em đã nghèo đúng túi rồi, anh đi bắn thủng quần em đến bao giờ. Anh phát hiện ra rồi, bắn chí mạng sẽ gây hiệu ứng cho súng. Cái này thì chí mạng sẽ gây không để tấn công. Nó nhiều quá. Anh ơi, em đang tập chơi ra, em tập chơi được 2-3 ván đi. Rồi đó, được khổ. Anh chà, này quá trời. Cái máu mẹ eo cho này như cho mình biết là nãy mình thử tí một chút đó, mình lấy bạn một tí thì những cái màu đỏ là vũ khí hiếm nhất game sẽ màu cam, trong cái một thiên dương thì là cây trong như màu trắng. Đây mình em không thấy cái gì đâu. Phải tìm hiểu game trước khi chơi chứ em. Đây xong tí không tìm hiểu sao chơi. Ok thì bây giờ lại tiếp tục một mình trong mafia, còn 2 máu, 5 giáp và 152 năng lượng, không biết chống ở đây. Trời ơi, ui da, mày này đóng băng đi con mày này, khỏi ỉa nha mày. Con này nó đi bậy lắm các bạn ạ. Nhưng mà mình mỗi lần bị đi chúng là như là ui nó đi dẫm đất cho nên sẽ đất ra. Cái này thì thôi cho mấy anh thi công là vào đây làm mầm việc kiếm tiền không hết. Chị em là ý nghĩa ghê. Tôi cho cái con khỉ đó còn nó đập tường, đập nhà, đập phá cửa để cho mấy anh chọn. Mấy thông minh mấy anh thằng chơi game thật là dài. Ok, mày này,
ý kiến gì, ý kiến băng thế bà luôn, thế là Reddit còn này hết ỉa. Riêng ra một khi cái súng cái viên đạn đã tới nơi mà nó chí bằng phát rồi y là cuộc đời nở hoa, nó không chỉ bằng một phát là thôi ấy, cuộc đời nở phân. Theo như mình biết, trời ơi hai con bot từ hai bên kìa, thế này em phải sống sao. Ok này mình cho các bạn này nhé, là với kênh ok cái gì đây. Ủa hai con bot à? Ok mình bắn tiếp thôi. Mày ui trời ơi cái gì đây, cái chọc đấy mà cắm vào đít thì thôi á, một phát là đi luôn á, cái rồi đâu à. Anh ơi anh hết mana rồi anh ơi, anh thay em cái. Ok mình sẽ quay mày cho anh chán thôi, mình sẽ thôi trước. Ôi anh ơi anh thay em cái, anh hết mana rồi anh ơi. Vì thế mình nhé bị éo bỏ cái súng con đây là khổ quá mà. Anh ơi anh cử làm cái bi thay em đi anh. Mình xem chơi hết mana rồi, trời ơi cái con mèo kia mày không đánh hộ tao mới chết đi, bị hứng đạn. Trời ơi tôi anh ơi mình chết anh ơi, em chúng mình đang rồi. Anh ơi anh bật đến đâu? Anh em đầu hàng, em chịu thua. Ok đừng ơi em khổ wow, em chơi game như bao người mà nó không cho em chơi, em tự thân lắm. Ok thì cảm ơn mọi người đã xem video xem clip. Ok thì cảm ơn mọi người đã xem clip lần hai á. Cảm ơn mọi người, rất cảm ơn mọi người và nhớ để mọi người like, share và subscribe nha. Ok mình sẽ check mình nhé, cho nó nhanh nổi tiếng. Mình sẽ làm việc event này, tặng mình này, các bạn cuối tuần mình cũng random nhé, các bạn nhé, nhưng không phải là mình đầu. Ok thì mình sẽ tặng mình cuối tuần nhé, cho nó ok mua được đó. Cho nên là mình sẽ chơi tất cả này nhé, và mình chơi to hay như là một chán đấy thôi. Ok còn một hoặc là mọi người chán thôi, hoặc là mọi người chơi chán đó là cái vấn đề thì mình sẽ dùng tất cả mọi game nhé, thì mình có thể quay liên quân để cái Free Fire để những cái game nổi tiếng hay là những cái game nước ngoài. Ok và chúc mọi người hôm nay tốt lành, và nếu học sinh thì chúc thì học là tốt nha, đừng có bỏ quá nhiều thời gian chơi game nha. Bye bye, mình sẽ cố gắng tập mình làm hay hơn và có thể mình sẽ chèn những bài nhạc của mình làm vô. Ok là mình sẽ mượn nhạc, và nếu như có mượn thì mình sẽ để link ở dưới phần mô tả hoặc là ở trong video. Bye bye.